Tại khách sạn Mực Hoa, hiện có 20 người sống sót. Chỉ cho phép một người sống sót. Xin hãy kiên trì đến cuối cùng. Tôi mở to mắt. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Tìm thấy mình trong một khách sạn lạ. Và tiếng còi chói tai vẫn đang phát sóng. Quy tắc của khách sạn Mực Hoa như sau. Quy tắc 1. Trên biển số của bạn có số và thông tin cá nhân của bạn. Đừng quên. Tôi nhìn vào bảng số ở một góc. Trên đó viết số 20. Tiểu Hoa 25 tuổi. Nợ 10 triệu. Phải trả tiền. Hóa ra còn có 19 người nghèo như tôi. Cùng nhau chơi trò này. Vì trò chơi, bây giờ tôi chỉ có thể tập trung và tiếp tục lắng nghe các quy tắc. Quy tắc 2. Đừng rời khỏi khách sạn và cấm bà lại cùng một phòng thử thách. Quy tắc 3. Khách sạn có phòng khiêu chiến. Mỗi phòng đều có người quản lý. Người quản lý sẽ không giúp bạn. Quy tắc 4. Vui lòng đợi 15 phút. Các dự án trong phòng thách thức khi hết thời gian sẽ được xóa sạch. Quy tắc 5. Không tấn công hoặc làm hại người quản lý trong phòng khiêu chiến. Nếu không sẽ chốt ngay tại chỗ. Quy tắc 6. Mỗi phòng thử thách cho phép 1 đến 6 người tham gia cùng một lúc. Vượt qua số lượng người sẽ được rửa sạch. Quy tắc 7. Người chiến thắng cuối cùng đi đến sảnh khách sạn. Nhận giải thưởng 30 triệu. Trò chơi sinh tồn bắt đầu ngay bây giờ. Cửa phòng từ từ mở ra. Bên ngoài là một hành lang khách sạn tối tăm. Tôi ra khỏi phòng. Chỉ thấy trong hành lang đã có hơn 10 người đứng. Họ cũng là đỗ nghèo khỉ trong cuộc đời này. Đối thủ trong game. Cuối hành lang, 5 cánh cửa cũ lặng lẽ đóng. Trên cửa có bảng hiệu sảnh thử thách. Đó là phòng thị giác, phòng nếm thử oxy, phòng thiên. Các quy tắc yêu cầu tôi phải hoàn thành tất cả các trò chơi trong 5 phòng khiêu chiến này. Không ai biết mỗi chuyến đi thử thách mất bao lâu. Sau một khoảng lặng ngắn ngủi, mọi người bắt đầu hành động nhanh, chạy đua với thời gian đến phòng khiêu chiến gần nhất. Trong nháy mắt, phòng thị giác gần nhất và phòng oxy tinh khiết, cửa đã đông người rồi. Tôi với một vài người khác chọn phòng nếm thử làm điểm khởi đầu của chúng tôi. Rõ ràng trong môi trường không xác định này, mọi người đều không dám đi một mình. Ở phòng nếm thử làm tôi ngạc nhiên. Trang trí nội thất đơn giản. Ở giữa chỉ có một cái bàn dài. Trên đó có 7 chiếc cốc cao. Trong cốc chứa chất lỏng màu đỏ sẫm, trông giống như rượu vang đỏ cũ. Một người quản lý đứng bên cạnh, bình tĩnh giới thiệu cho chúng tôi các quy tắc của trò chơi. Đây là 7 ly rượu vang đỏ khác nhau. Trò chơi của bạn là lựa chọn trong vòng 10 giây. Sau đó uống rượu vang đỏ đã chọn trong vòng 30 giây. Nếu không hoàn thành lựa chọn trong thời gian quy định, thật đáng tiếc, bạn sẽ chuyển kiếp ngay. Nhắc nhở, chỉ có 6 trong số 7 ly này là an toàn, và cốc còn lại sẽ là độc. Nụ hôn của vua Oxy chết ngay khi uống. Giờ đến lúc lựa chọn rồi. Chúc may mắn. Lời chúc xúi quẩy ghê. Lời của người quản lý vừa rơi xuống, mọi con mắt đều tập trung trên những cái cốc này. Tôi cũng chen qua phía trước để quan sát cẩn thận những loại rượu vang đỏ này. Màu sắc gần như nhất quán, kết cấu cũng khó phân biệt. Không có nền tảng về rượu. Cho tôi thêm thời gian. Tôi cũng không thể chắc chắn rằng cốc nào an toàn. Không khí trong phòng nếm thử rất căng thẳng. Mọi người đều tập trung vào ly rượu. Có người trên trán đã thấm ra mồ hôi. Nhưng thời gian không chờ đợi. 10 giây trôi qua nhanh thôi. Cho dù bạn có thể biết được ly nào là nụ hôn của tử thần không, phải đưa ra quyết định nhanh chóng. Tôi nhắm mắt lại, hít thở sâu và chọn cốc bên trái. Tôi luôn tin vào trực giác, đặc biệt là vào thời điểm sinh tử này. Khi mọi người đã lựa chọn, người quản lý bắt đầu đếm. Thời gian đến 30 giây tiếp theo. Uống hết rượu đỏ của các người đi. Tôi không ngần ngại ngẩng đầu lên, uống hết chất lỏng trong cốc. Chất lỏng dính đó gần như làm tôi nghẹt thở. Nhưng khi tôi nhìn xuống đáy cốc, tôi sửng sốt. Có 2 chữ viết tay nhỏ được khắc ở đó. Cái gì đây? Điều này có nghĩa là ly rượu vang đỏ này vô hại. Tôi vô thức chạm vào cạnh đáy cốc. Tìm thấy ở đó cũng có cảm giác lồi lõm nhẹ. Khi tôi bối rối, bên tai đột nhiên vang lên một tiếng hét chói tai. Một người đàn ông trung niên đứng bên phải tôi rời cái cốc trên tay xuống đất, rồi ngã xuống đất. Nghe bầu không khí đó lập tức đông lại. Khuôn mặt của mỗi người đều tràn đầy sợ hãi và may mắn. Sợ hãi là độc tính của nụ hôn chết chóc này rất mạnh, làm cho người ta không lạnh mà run. May mà có người nghèo rồi, có nghĩa là những người khác đã sống sót. Tôi lặng lẽ đến gần người đàn ông đó, nhìn cái cốc hắn rơi xuống. Đúng như mong đợi, trên đáy cốc khắc 2 chữ khác với tôi.
Nhìn thấy hai chữ đó, tôi ngạc nhiên. Hóa ra trò chơi này không chỉ dựa vào may mắn, mà là giấu manh mối. Mọi người đều đang quan sát cẩn thận màu sắc và cách chế biến rượu vang đỏ. Chú tâm, nhưng lại bỏ qua bí mật mà bản thân chiếc cốc có thể che giấu. Có lẽ ai đó đã biết, nhưng lại chọn cách giữ im lặng. Sau tất cả, đây là một cuộc sống chỉ có một người có thể thắng. Mọi người đều là kẻ thù tiềm tàng. Ai mà không muốn đối thủ bị loại sớm. Nhận ra điều này, tôi nhanh chóng điều chỉnh hơi thở, cố gắng che giấu những biến động bên trong, không để biểu cảm lộ ra bất kỳ manh mối nào. Sau tất cả, có lẽ không nhiều người chú ý đến bí mật đáy cốc. Trong cuộc chiến thông tin này, càng ít người biết, càng có lợi cho tôi. Kết thúc thử thách rượu vang đỏ. 6 người tham gia, 1 người bị lại. Sau khi mọi người uống hết, người quản lý lấy ra một con dấu. Bởi vì may mắn, thành công tránh được nụ hôn của vua Tẩy. Bây giờ lại đây đọc dấu đi. Tập hợp 5 dấu là có thể sống. Sau khi rời phòng nếm thử, tiếng radio lại vang lên. Bắt đầu livestream, số 10 đã bị loại bỏ. Hiện tại 19 người còn lại. Cuối cùng chỉ có 1 người sống sót. Xin hãy kiên trì đến cuối cùng. Lúc này, cánh cửa của phòng sức mạnh và phòng Axie vẫn đóng chặt. Những phòng thử thách bên trong dường như vẫn tiếp tục. Có vẻ, thời gian trò chơi của mỗi phòng khiêu chiến là khác nhau. Trò chơi trong phòng nếm thử có vẻ tương đối nhanh. Nghĩa là, chúng ta có nhiều thời gian hơn để hoàn thành thử thách tiếp theo. Vì 2 phòng khiêu chiến đầu tiên vẫn chưa thể vào được. Để không lãng phí thời gian, chúng tôi quyết định chuyển sang phòng khiêu chiến phía sau. Nhưng một trong số họ trông hơi già. Hắn chọn hành động một mình, lặng lẽ đi về phía phòng thiền xa nhất. Tôi liếc nhìn số 14 ở góc áo của anh ta. Và 4 người khác, bao gồm cả tôi. Sau đó, các quyết định ngầm được đưa ra theo thứ tự. Cùng nhau đi đến phòng khiêu chiến tiếp theo. Chào mừng đến với khách sạn Hoa Yểm. Phòng ngủ hiện còn 19 người. Cho phép người nghi ngờ. Xin hãy kiên trì đến cuối cùng. Rõ ràng có 3 phút để quan sát. Sau đó mỗi người chọn một cái ghế tựa để nằm lên. 3 trong số những chiếc ghế tựa đã an toàn, có thể tận hưởng thư giãn thoải mái. Nhưng có một cái ghế tựa là công tắc chúng tôi thiết kế đặc biệt sau khi mở. Nhiệt độ bên trong sẽ lên tới 1300 độ C. Ngay lập tức trở tụ nhiệt nóng lên, đủ để làm tan chảy mọi thứ nếu không có câu hỏi. Sau đó, xin vui lòng quan sát. Bây giờ là 3 phút để bắt đầu đếm ngược thời gian. Sau khi nghe hướng dẫn của người quản lý, tôi không khỏi cảm thấy căng thẳng. Trong không gian nhỏ hẹp tràn ngập hương thơm nhẹ nhàng. 4 chiếc ghế dài thoải mái được bố trí trong phòng cắm trại, khiến người ta không tự chủ được thả lỏng lông mày. Và người quản lý này, giống quản lý phòng nếm thử, những quản lý của hội trường trông giống hệt nhau. Hắn dùng cùng một giọng bình tĩnh giới thiệu xong quy tắc trò chơi. Lần này không có cái gọi là lựa chọn an toàn. 1 trong 4 người chúng ta sẽ chết. Quản lý lạnh lùng, hắn nhìn chúng tôi như thể đang quan sát động vật thí nghiệm. Tôi thì thầm với số 18, lần này có vẻ phức tạp hơn, trực tiếp liên quan đến sự sống và cái chết. Bạn có nhận thấy điều gì bất thường không? Tôi không thấy gì cả. Những chiếc ghế này trông giống hệt nhau. May mắn lần trước suýt chết tôi. Lần này tôi không dám chọn bừa nữa. Số 4 đột nhiên ngắt lời, đừng có căng thẳng như vậy nữa. Có lẽ cả phòng chúng ta đều có thể sống sót ra ngoài. Nhìn đằng kia kìa, tôi nghĩ cái ghế đó đúng chỗ nhất. Có lẽ nó an toàn. Tôi đã nghe phân tích số 4. Vội vàng đến gần chiếc ghế tựa đó để quan sát. Nhưng dù tôi có quan sát kỹ đến đâu, chiếc ghế tựa này không có bất kỳ sự khác biệt nào về ngoại hình. Trong khi tôi lo lắng tìm kiếm manh mối, một phụ nữ trẻ mặt tròn đột nhiên đưa ra quyết định. Hắn gần như không do dự, đi thẳng đến ghế tựa thứ 3. Người quản lý thông báo ghế này đã chọn. Tôi hơi ngạc nhiên, đây là hoàn toàn dựa vào may mắn sao? Trong hàng trăm triệu người, hắn thật sự không phát hiện ra manh mối nào sao? Nếu cô ta vô tình chọn ghế tựa an toàn, vậy cơ hội sống sót của tôi là rất nhỏ. Số 4 đột nhiên nói, hắn dùng như vậy sao? Trực tiếp liền nằm lên. Tôi nhìn số 4, không nói chuyện, mà số 18 lại là một mặt mờ mịt nhìn lại. Tôi cảm thấy lòng bàn tay mình đổ mồ hôi, tiếp tục cố gắng tìm sự khác biệt giữa 4 chiếc ghế tựa. Nhưng 3 phút trôi qua, tôi vẫn không có gì. Tâm trạng căng thẳng làm cho bộ não của tôi trống rỗng. Tôi ngẩng đầu lên và thở sâu. Ngay lúc này, tôi vô tình nhìn ở một chỗ trên trần nhà. Bất thường, có một vết bẩn ít nhìn thấy trên trần nhà. Mọi người đều tập trung quan sát ghế tựa. Không ai nhận thấy sự bất thường trên đỉnh đầu. Bí mật rất có thể giấu ở nơi kín đáo này. Tôi lặng lẽ lùi lại một bước, cúi xuống và quan sát cẩn thận vị trí của vết bẩn đó. Sau khi quan sát, cuối cùng tôi cũng chắc chắn vị trí của vết bẩn ngay phía trên chiếc ghế dài thứ 4. Đó có phải là một lựa chọn chết người? Trong lòng có đáp án, tôi nhanh chóng đứng dậy và chạy về phía trước, không chút do dự chọn ghế tựa bên trái. Nhanh chóng ngồi xuống.
Giọng nói của người quản lý vang lên, 20 đã đưa một lựa chọn, nhìn xem chỉ còn lại 2 cái ghế tựa. Hai người kia cũng hoảng sợ, ngay cả khi không tìm thấy manh mối nào, cũng chỉ có thể kiên trì đưa ra lựa chọn. Khi mọi người nằm xuống, thời gian vừa kết thúc, công tắc của 4 chiếc ghế tựa được kích hoạt cùng một lúc. Tôi nhắm mắt lại, yên lặng chờ đợi phán quyết của số phận. Ngay sau đó một đợt nhiệt nóng ập đến. Trong phòng vang lên tiếng kêu thảm thiết. Có mùi cháy trong không khí. Bên tai hình như có thứ gì đó đang cháy. Có người bị thiêu sống thành tro tàn. Khi chiếc ghế tựa dừng lại, người quản lý vô cảm công bố kết quả và bắt đầu đóng dấu cho chúng tôi. Tôi nhanh chóng đứng dậy, nhìn lại. Đúng như dự đoán, số 4 chọn ghế tựa thứ tư không còn nữa. Vết bẩn trên trần nhà của Nhiên là một gợi ý. Điều đó có nghĩa là nếu chúng ta có thể tìm thấy manh mối, mỗi phòng khiêu chiến đều có thể đi qua an toàn. Tôi vừa suy nghĩ vừa bước ra khỏi phòng khiêu chiến, tiếng còi trong hành lang lại vang lên. Phát sóng trực tiếp, số 4, số 17, số 3, số 14 đã bị loại. Hiện tại 15 người còn lại. Cuối cùng chỉ có một người sống sót. Xin hãy kiên trì đến cuối cùng. Không chỉ là người đào thải của chúng tôi ở đây, những người bị loại trong các phòng thách thức khác cũng được tiết lộ từng người một. Điều làm tôi sốc nhất là trước khi đi một mình đến phòng thiền 10, số 4 đã bị loại rồi. Tôi quay đầu nhìn về phía phòng thiền cuối hành lang. Dường như có một cái bóng đáng ngại bao phủ ở đó, làm người ta cảm thấy khó chịu. Và 4 phòng thử thách khác, ngoại trừ phòng ngủ vừa hoàn thành, trò chơi vẫn đang tiếp tục. Có lẽ là không muốn lãng phí thời gian chờ đợi. Ngay khi cô gái số 8 rời khỏi phòng khiêu chiến, không chút do dự đi đến phòng thiền cuối hành lang, số 18 vừa sống sót, trái tim còn sợ hãi, mặt đầy sợ hãi, quay đầu nhún vai với tôi. Cô gái kia vào thì chọn tùy tiện. Tôi không muốn mạo hiểm với cô ta. Nhìn thấy cô ta tùy tiện như vậy tiến vào dân tưởng sảnh, trong lòng tôi thật sự không đáy. Tôi không muốn như trước nữa. May mắn suýt chút nữa thì chết. Hắn vừa nói vừa nhún vai, trong ánh mắt tràn đầy bất an, đồng thời cũng đang tìm kiếm sự đồng ý của tôi. Thật đấy, chơi trò chơi này không thể để nỗi sợ hãi chi phối hành động. Chúng tôi tìm ra manh mối bằng cách quan sát chi tiết, thay vì mù quáng theo xu hướng. Tôi vừa nói vừa chỉ xung quanh, bảo anh ấy chú ý chi tiết. Mỗi hội trường thực sự là một manh mối ẩn. Những gì chúng ta cần làm là bình tĩnh lại, quan sát kỹ những nơi khác nhau, những chi tiết không dễ dàng để người khác phát hiện. Nếu không, dựa vào may mắn chắc chắn sẽ không sống đến cuối cùng. Số 18 mắt sáng lên, bạn nói đúng. Vậy chúng ta làm gì? Bình tĩnh tâm trí và đối phó linh hoạt. Phòng thiền có vẻ nguy hiểm, nhưng chúng ta có các phòng khác để lựa chọn. Số 18 gật đầu nói được. Chúng ta cùng nhau đi phòng khác. Tôi suy nghĩ một lúc, rồi gật đầu. Chúng tôi không chọn đi thiền. May mắn là chúng tôi không đợi lâu ở hành lang. Chỉ 1 phút sau, cửa của một số phòng khiêu chiến khác liên tục mở ra. Ngay sau đó, một đợt thông báo mới đến từ loa. Phát sóng trực tiếp, số 13, số 8, số 19, số 16, số 5 đã bị loại. Hiện tại còn 10 người. Chỉ có một người sống sót. Xin hãy kiên trì đến cuối cùng. Nghe tin này, tôi ngạc nhiên. Không chỉ có một người bị loại trong 3 thử thách đầu tiên, ngay cả số 8 vừa mới vào phòng thiền cũng không thể sống sót trong thử thách của phòng thiền. Nguy hiểm gì đang ẩn giấu? Tôi hít một hơi thật sâu, cố gắng bình tĩnh lại cảm xúc của mình. Cùng với số 18, vào phòng khiêu chiến tiếp theo. Chào mừng đến với sảnh thử của khách sạn Mực Hoa. Hiện đang sống sót 10 người, cho phép một người sống sót. Xin hãy kiên trì đến cuối cùng. Bạn dành 30 giây để quan sát từng chiếc ghế và tập trung chọn một cái ngồi xuống. Sau khi chọn, sẽ có kim 3 phút được đặt từ tường trực tiếp vào mắt chúng tôi. 2 trong số đó sẽ trực tiếp chạm vào nhãn cầu. Mang theo một cái kim sẽ xuyên qua hộp sọ của bạn và là một đòn chí mạng. Bây giờ chọn bắt đầu. Sau khi nghe quy tắc, tôi cảm thấy lạnh. Bị kim xuyên qua hộp sọ sẽ đau đớn như thế nào? Tôi không dám tưởng tượng. Bây giờ bên cạnh tôi là số 18 quen thuộc và một thiếu niên tóc vàng. Trên góc áo của anh ta viết số 7. Phòng khiêu chiến trống rỗng, chỉ có 3 cái ghế. Mỗi chiếc ghế đều có dây buộc, rõ ràng là để cố định người ta, để tồn tại. Tôi nhanh chóng đi về phía ghế, quan sát từng chi tiết. Nhưng giống như trước đây, những chiếc ghế này trông không có gì khác biệt. Nhớ lại 2 phòng khiêu chiến trước đó, tôi vô thức kiểm tra đầy ghế và trần nhà nhưng vẫn không tìm thấy manh mối nào. Có vẻ như manh mối của mỗi phòng thử thách là khác nhau. Vậy manh mối ở đây sẽ ở đâu? Bầu không khí căng thẳng tràn ngập phòng khiêu chiến. Số 18 và số 7 cũng có vẻ bồn chồn. Chúng ta đều biết, mỗi phòng khiêu chiến đều ẩn giấu manh mối. Họ đều hiểu rằng tìm ra manh mối có nghĩa là sống sót.
Nhưng manh mối ở đâu thì không ai biết. Thời gian trôi qua từng giây. Tôi quyết định nhớ lại manh mối từ 2 phòng khiêu chiến đầu tiên. Tìm kiếm quy luật, manh mối của quán rượu được giấu dưới đáy ly rượu. Sau khi uống xong cảm giác rượu vang đỏ mới xuất hiện, manh mối của phòng ngủ nằm trên trần nhà. Cần phải ngẩng đầu lên mới có thể phát hiện, cả hai có vẻ khác nhau, nhưng tất cả đều có một điểm chung, manh mối luôn là sau khi đưa ra lựa chọn. Đối mặt với tử thần, khoảnh khắc trước xuất hiện, đây là một sự tra tấn, luôn tiết lộ câu trả lời trong thử thách. Vậy manh mối của các thử thách sẽ ở đâu? Tôi đột nhiên nhận ra, tôi đã bỏ qua một chi tiết quan trọng. Manh mối của thử rượu được phát hiện một cách thụ động, còn manh mối của phòng ghế nằm là chủ động tìm kiếm. Tôi đã sử dụng 2 quan điểm khác nhau. Nhìn vào những manh mối này, nếu tôi không nhìn lên, không tìm thấy đốm đỏ trên trần nhà, mà là dựa vào trực giác chọn cái ghế tựa thứ tư, chuyện gì sẽ xảy ra? Câu trả lời là hiển nhiên, tôi sẽ thấy được những đốm đỏ trên trần nhà sau khi nằm xuống. Sau đó bị ngọn lửa nuốt chửng trong nhận thức muộn màng. Hóa ra manh mối được giấu ở một nơi đơn giản như vậy. Như thế này, điểm chung giữa 2 phòng khiêu chiến trở nên rõ ràng. Biết được manh mối luôn là sau khi đưa ra lựa chọn. Đối mặt với cái chết, khoảnh khắc trước xuất hiện, đây là một sự tra tấn. Câu trả lời luôn tiết lộ khi đạn đã lên nòng. Sau đó chuyển ý nghĩ trở lại phòng quyền lực. Kim bay sẽ bắn ra từ bức tường đối diện, đâm xuyên đầu kẻ thua cuộc. Cái nhìn cuối cùng về đồng tiền chính là nhìn thấy kim bay nhanh chóng về phía mình. Vì vậy, manh mối sẽ không ở trên ghế, mà là trên bức tường đối diện. Tìm hiểu những điểm mấu chốt này, tôi trở nên tỉnh táo ngay lập tức. Sự căng thẳng đã biến mất một nửa. Tôi nhanh chóng rời khỏi ghế, đi về phía bức tường đối diện, bắt đầu một quan sát mới. Nhìn đi, không tìm thấy gì bất thường, không giống như trần nhà của phòng ngủ, có dấu hiệu rõ ràng. Thế là tôi nhanh chóng nhìn lên tường, tìm vị trí kim. Đáng tiếc là kim bay không tìm thấy, chỉ là sờ được 3 cái lỗ nhỏ. Nếu không có sai sót, chắc là nơi giấu kim bay. Nhìn vào lỗ, tôi tìm thấy một chi tiết. Rõ ràng là 3 lỗ có cùng kích thước, nhưng có một cái lỗ bên trong tường dính đầy máu tươi. Vị trí ngón tay lỗ, ghế chính giữa. Nếu hết thời gian, kim bay bắn ra, dính máu khi đi qua tường lỗ, sẽ khác biệt từ 3 cây kim bay, biến thành một cây kim dài màu đỏ sao. Khi khoảng cách đến gần, kim bay sẽ liên tục phóng to trước mắt người chơi, ngày càng rõ ràng. Điều này cũng phù hợp với quy luật thách thức người chơi. Sau khi tìm hiểu mọi thứ, tôi lập tức quay người, quay đầu về phía ghế ngoài cùng bên phải, ngồi xuống. Giọng nói của người quản lý vang lên, số 20 đã chọn xong, thời gian chỉ còn 5 giây cuối cùng. Thời gian chờ đóng băng. 2 người còn lại cuối cùng cũng ngồi xuống. Số 7 do dự một lát, muốn lựa chọn trước số 18. Ngồi xuống ghế bên trái. Số 18 thì đổ mồ hôi, căng thẳng đến mức chân run rẩy, mắt hư ảo, không thể tìm thấy bất kỳ quy luật mang tính xây dựng nào. Cuối cùng chỉ có thể dưới sự thúc giục của người quản lý, bất đắc dĩ ngồi lên ghế giữa. Đó là ý nghĩa của sự logic trong lý thuyết của tôi. Theo lệnh của người quản lý, 3 cây kim bạc bắn ra từ bức tường đối diện, bay nhanh về phía chúng tôi, cho đến khi kim bay đến gần nhãn cầu của tôi, bị kéo bởi một sợi tơ vô hình, đột ngột dừng lại tại chỗ. Mặc dù tôi biết nó sẽ không làm vỡ đồng tử của tôi vẫn toát mồ hôi lạnh. Quần áo phía sau gần như ướt đẫm, mà số 18 bên cạnh tôi lại không may mắn như vậy. Cây kim dài không ngừng nghỉ, đâm xuyên qua đầu anh ta, bắn ra từ đầu kia, cuối cùng đâm xuyên qua bức tường phía sau. Cường độ lớn khiến người ta đinh óc. Đúng như người quản lý nói, kết cục thật đáng sợ. Sau khi đóng dấu, sự mạnh mẽ chống đỡ đôi chân mềm mại, thật không dễ dàng thoát ra khỏi phòng thử thách tối tăm. Phát sóng trực tiếp, số 1, số 11, số 6, số 12, số 9, số 18. Bị lại, hiện còn 4 người. Chỉ có một người sống sót. Xin hãy kiên trì đến cuối cùng. Khi tôi bước vào hành lang khách sạn một lần nữa, toàn bộ khách sạn trừ những người quản lý bí ẩn, chỉ còn lại 4 người chúng ta, số 20, số 7, số 2, số 15. Đối mặt với thử thách liên tục, tôi cảm thấy thân thể không tự chủ được run rẩy, chân tay yếu, nhịp tim nhanh chậm. Chỉ trải qua 3 phòng thử thách, tôi đã trở nên rất nhạy cảm, muốn vượt qua tất cả 5 phòng thử thách. Khó khăn có thể tưởng tượng. May mắn là tôi đang ở phòng thị giác, hiểu được logic tìm kiếm manh mối trong thử thách tiếp theo. Miễn là tôi tuân theo nguyên tắc này, sẽ có thể nhanh chóng tìm ra câu trả lời. Hiện tại, ngoại trừ phòng thiền đáng lo ngại đó, tôi chưa đến phòng Oxy bao giờ. Sau khi bình tĩnh lại một chút ở hành lang, tôi chuẩn bị đi đến phòng Oxy. Nhưng lúc này,
Một bàn tay đặt trên vai tôi. Chờ đã, tôi quay đầu lại, nhìn thấy số 7 đang cố gắng nở một nụ cười thân thiện. Bạn sẽ đến phòng thử thách nào tiếp theo? Trần Dương Thiên nghe thấy câu trả lời của tôi, có ánh sáng trong mắt anh ấy. Tôi đã ở đó. Có lẽ chúng ta có thể hợp tác. Tôi nhíu mắt lại. Quy tắc rõ ràng, không được phép vào lại cùng một phòng khiêu chiến. Tôi không muốn đi cùng cô. Hắn vẫy tay. Cô vừa ở trong thiền định, chắc là có manh mối trong phòng rồi. Tôi đã suy nghĩ một chút. Tôi không nghĩ đó là bí mật. Tôi gật đầu. Nhìn thấy phản ứng của anh ấy, hắn thở phào nhẹ nhõm, nghiêm túc mà nói, tôi nghĩ anh thông minh. Vì vậy, tôi muốn sử dụng manh mối của phòng Axie tinh khiết, trao đổi thông tin về các phòng thách thức khác. Nghe lời đề nghị của anh ấy, tôi có chút hứng thú. Chào mừng đến với khách sạn Mực Hoa. Hiện tại có 4 người sống sót. Cho phép một người sống sót. Xin hãy kiên trì đến cuối cùng. Số 7 đề nghị trao đổi thông tin với tôi. Tôi nghĩ mặc dù anh ấy ở vòng trước, không có cái nhìn sâu sắc trong phòng thị giác, nhưng điều đó không có nghĩa là anh ta không biết gì về manh mối. Rốt cuộc, tình hình ở mỗi phòng thách thức là khác nhau. Một số người có thể giỏi trong việc tìm kiếm manh mối và bỏ qua những manh mối khác, có thể vượt qua 3 vòng thử thách liên tiếp. Ngoại trừ những người may mắn, những người khác về cơ bản đều có phân tích nhất định, khả năng suy luận. Bạn muốn biết thông tin về phòng khiêu chiến nào? Hắn trầm tư một lát và trả lời, tôi đã đi qua phòng Axie thành công rồi. Phòng nếm rượu và phòng quyền lực. Còn lại phòng nằm và phòng thiền định chưa từng đến. Nếu tôi đoán đúng, cô cũng sẽ để phòng thiền đến cuối cùng. Sau tất cả, bầu không khí ở đó rất kỳ lạ. Chỉ cần đến gần thôi cũng khiến người ta rùng mình. Vì vậy, tôi muốn sử dụng manh mối của phòng Axie tinh khiết, trao đổi thông tin về phòng ngủ. Sau khi nghe anh ta nói, tôi gật đầu, không có vấn đề gì. Trao đổi manh mối sẽ tốt cho cả hai chúng ta. Nếu chúng ta có thể hợp tác cùng thắng, vượt qua khó khăn, vậy thì phòng thiền cuối cùng sẽ dựa vào khả năng của mình. Nhưng quy tắc đã nói rõ rằng chỉ có một người sống sót trong khách sạn. Điều đó có nghĩa là mọi người đều là kẻ thu tiền tàng. Giữa tôi và hắn, cuối cùng chỉ có một người sống sót. Hắn thật sự sẽ nói thật với ta sao? Tôi nhìn kỹ vào mắt anh ấy. Ánh mắt anh ấy nhấp nháy. Sau vài giây suy nghĩ, cuối cùng cũng tiết lộ manh mối về Axie nguyên chất. Trong Axie tinh khiết, có một số mặt nạ dưỡng khí kín. Phần mũi và miệng của mỗi mặt nạ, tất cả đều được kết nối với một cái ống. Nhưng sau khi thời gian lựa chọn phút kết thúc, mặt nạ sẽ được khóa hoàn toàn. Người chọn được Axie trong ống có thể sống sót. Các ống dẫn khí khác có thể có nguy hiểm đến tính mạng. Chìa khóa để tìm thấy sự sống nằm ở vòi ống. Nếu bạn tìm thấy một cái ống được đánh dấu đặc biệt, cô sẽ có cơ hội sống sót. Nói xong hắn nhìn tôi đầy mong đợi. Chờ phản ứng của tôi véo cằm suy nghĩ một lát. Câu chuyện của anh ta nghe rất thật, không giống như một lời nói dối tạm thời. Nhưng tôi cũng không phải trẻ con, không thể hoàn toàn tin tưởng hắn. Tôi sắp xếp ngôn ngữ, từ từ nói trong phòng ngủ. Có một số ghế ngủ, hoặc là chúng giống thiết bị ngủ công nghệ cao hơn. Anh có nửa phút để quan sát. Sau đó ghế tựa sẽ mở ra. Chọn nhầm ghế sẽ bị mắc kẹt trên ghế ngủ bị nung nóng. Đối với manh mối sinh tồn, nó thực sự ở dưới cùng của ghế tựa. Nhìn ghế tựa, nếu không có vết màu đỏ ở phía dưới, vậy thì bạn có thể yên tâm nằm xuống. Xong, hắn hài lòng đi đến phòng khiêu chiến tiếp theo. Nhìn vào lưng hắn, tôi nhẹ nhàng lắc đầu. Ghế ngủ cũng rất nặng. Anh cứ từ từ nâng đi. Nâng một cái đầu nặng. Sau đó tôi nhẹ nhàng xoay người, một mình đi đến phòng dưỡng khí Axie gần trong tầm tay. Cách bố trí của phòng dưỡng khí Axie thực sự như mô tả ở số 4. Một người quản lý lặng lẽ đứng bên cạnh. Có mấy mặt nạ dưỡng khí trong phòng. Phần mũi và miệng của mỗi mặt nạ, tất cả đều được nối với một cái ống dài, vòi kéo dài đến góc tối của căn phòng. Ngay khi tôi bước vào, người quản lý đọc các quy tắc bằng một giọng không có cảm xúc. Đây là phòng dưỡng khí, có 30 giây để lựa chọn. Sau đó mang theo mặt nạ bạn chọn. Trong số những mặt nạ này, một cái được kết nối với Axie tinh khiết. Các cái còn lại sẽ được kết nối khí độc chết người, là sống hay là chết. Dựa vào sự lựa chọn của bạn, không có thời gian nghĩ, thời gian sắp bắt đầu. Người quản lý nhấn hẹn giờ. Tôi không hỏi gì cả. Tôi nhanh chóng đến gần mặt nạ, bắt đầu tìm kiếm manh mối. Số 4 nói. Tôi kiểm tra mặt nạ bên trái, rất nhanh đã phát hiện ra biểu tượng tam giác. Số 4 thật sự không nói dối tôi sao? Nhưng cẩn thận, tôi không lập tức buông lỏng cảnh giác. Thay vào đó, tôi tiếp tục kiểm tra một chiếc mặt nạ khác. Kết quả khiến tôi hít một ngụm khí lạnh. Vị trí tương tự của một mặt nạ khác. Ngoài ra còn có một biểu tượng tam giác, có những dấu hiệu đặc biệt trên ống của cả hai mặt nạ.
Chết tiệt, thật giả khó phân biệt. Thông tin nguy hiểm nhất. Anh ta có thể đã vượt qua cấp độ này rồi. Khám phá sâu sắc, có một số chi tiết, nhưng lại chọn một đặc điểm chung để làm tôi bối rối. Thời gian gấp. Nếu tôi thực sự tin anh ấy. Sau khi tìm thấy biểu tượng tam giác đầu tiên, tôi vội vàng đeo mặt nạ vào. Vậy thì số phận của tôi thật sự giao cho anh ta. Ngay cả khi sự thuyết phục của anh ta không thành công, chỉ cần kiểm tra hai cái ống này cũng đã mất thời gian quý báu. Anh chàng này rất sâu sắc. Tôi quyết định dựa vào phán đoán của mình. Tôi nhớ lại mình đã tự mình tìm được quy tắc trong các phòng thử thách khác. Theo quy tắc của phòng thử thách, tôi tưởng tượng mình đang đeo mặt nạ. Mặt nạ một khi cố định, khí sẽ được giải phóng khỏi vòi. Tôi bắt đầu thở, và manh mối luôn là sau khi đưa ra lựa chọn, xuất hiện trước khi đối mặt với cái tử, rất có thể tiết lộ tín hiệu quả tử thần. Chắc là đầu kia của ống. Tôi bước nhanh đến bên tường, cố gắng trong ánh sáng mờ xác định các sắc thái của ống, nhưng ánh sáng ở góc tối quá tối, hầu như không thể nhìn thấy bất kỳ chi tiết nào. Ống ẩn trong bóng tối, không có nguồn sáng. Tôi nên làm gì? Thời gian trôi qua từng giây. Tôi tự nhủ, cố gắng tìm một bước đột phá từ thông tin đã biết. Ống axi đối mặt. Bỗng nhiên một ý nghĩ lóe lên trong đầu tôi, khiến tôi không khỏi cười khổ. Luôn muốn nhìn bằng mắt, nhưng lại quên rằng con người không chỉ dựa vào thị giác. Nếu một trong những ống này là khí độc, vậy thì nhiệt độ của nó sẽ lạnh hơn cái kia. Bởi vì khí độc thường ở nhiệt độ thấp hơn, dưới mới có thể lưu trữ. Tôi đưa tay chạm vào hai cái ống. Một cái chạm vào bình thường, cái còn lại lạnh bất thường. Đó là manh mối tôi đang tìm kiếm. Phát sóng trực tiếp số 2, số 15, số 7 đã bị loại bỏ. Hiện tại chỉ còn lại một người. Chỉ có một người sống sót. Xin hãy kiên trì đến cuối cùng. Ra khỏi phòng dưỡng khí, âm thanh của đài phát thanh vang vọng khắp hành lang. Số 7 từng lừa dối tôi, cuối cùng chết trong phòng ngủ. Tất cả những kẻ thách thức trừ tôi đã chết rồi. Và tôi chỉ còn lại phòng thử thách cuối cùng chưa được đặt chân. Tôi sẽ nghỉ ngơi ở hành lang, bình tĩnh lại tâm trạng căng thẳng, sau đó chậm rãi đi vào phòng thiền. Trước đó, tôi đã tưởng tượng không biết bao nhiêu lần về nội thất của phòng khiêu chiến này. Tình hình, hãy tưởng tượng những thiết bị kỳ lạ bên trong. Đó là cảm biến tâm linh, hay là một thiết bị kiểm tra tâm lý phức tạp. Nhưng khi tôi bước vào phòng thiền, cảnh tượng trước mắt làm tôi kinh ngạc. Trong phòng, ngoại trừ một người quản lý lặng lẽ đứng bên cửa sổ, không còn nữa. Vâng, tôi đang định hỏi. Người quản lý nói trước, đọc các quy tắc bằng một giọng nói máy móc. Chào mừng đến với phòng thiền, bạn có 30 giây. Hắn lập tức khởi động một cái hẹn giờ. Bắt đầu thời gian. Tôi sửng sốt, không thể tin vào tai mình. Kết thúc rồi. Tôi bối rối nhìn người quản lý, nhưng bên kia không có bất kỳ phản hồi nào. Chỉ có một đôi mắt trống rỗng nhìn chằm chằm vào tôi. Nghĩa là sao? Tôi đã có 30 giây, tôi nên làm gì? Tôi bối rối nhìn kinh nghiệm, nhưng vẫn không nhận được bất kỳ phản hồi nào. Không rõ ràng, chỉ là sự không chắc chắn này khiến tôi thực sự sợ hãi. Tôi đang cố thoát khỏi căn phòng này. Tôi quay lại và cố mở cửa, nhưng cánh cửa không nhúc nhích. Một ý nghĩ chợt lóe lên trong đầu tôi. Có phải thử thách ở cấp độ này là thoát khỏi căn phòng này không? Cửa rõ ràng không phải là lối thoát. Tôi lập tức nhìn về phía cửa sổ. Phòng khách trong khách sạn chỉ cao 2 tầng. Nhảy ra khỏi cửa sổ sảnh sẽ không sao đâu. Nhưng khi tôi bước vài bước, tôi lại do dự. Tôi nhớ lại quy tắc mà tôi đã thấy khi vừa vào khách sạn. Quy tắc 2, đừng rời khỏi phòng thử thách và cấm vào lại cùng một phòng thử thách. Nếu tôi chạy trốn qua cửa sổ phòng khách, đây có tính là tự tiện rời đi không? Trái tim tôi đầy những rối rắm, nhưng tôi vẫn bước nhanh đến cửa sổ, muốn theo dõi tình hình bên ngoài cửa sổ, nhìn xem. Tôi gần như bị sốc. Ngoài cửa sổ hóa ra là vực thẳm không đáy. Phòng khiêu chiến ban đầu chỉ có tầng 2, nhưng đây là chiều cao của 100 tầng. Tôi cảm thấy chóng mặt ngay cả khi nhìn thêm một cái nữa. Một lối thoát khác bị chặn. Bộ não của tôi như một sợi dây bị siết chặt, chỉ có thể cắn răng để giải tỏa nỗi sợ hãi bên trong. Cái này rốt cuộc ẩn giấu bí mật gì? Lối ra ở đâu? 30 giây trôi qua. Tôi lo lắng tại chỗ, từng bước vô thức xòa góc quần áo. Sau đó tôi ngạc nhiên phát hiện số hiệu trên góc áo của mình thay đổi rồi. Trên đó viết số 8. 25 tuổi, ung thư gan giai đoạn cuối. Tôi không phải là số 20 sao? Tôi nhớ rất rõ, tôi đã từng gặp số 8. Cô ấy đã ở trong phòng ngủ sau khi kết thúc, một mình đến phòng thiền. Lại nghe tin của cô ấy. Đó là trong thông báo của tử thần. Và tôi nhớ sau khi nghe các quy tắc,
Tôi đã từng nghiêm túc ghi lại thông tin của mình. Số 20 này, 25 tuổi nợ 10 triệu. Điều này không thể đi sai, vậy mọi thứ ở đây chỉ là ảo giác. Tôi hít một hơi thật sâu, nghi ngờ đi về phía quản lý khách sạn. Tôi muốn kiểm tra phản ứng của anh ta, nhưng cuối cùng vẫn bỏ cuộc. Quy tắc 5, không tấn công hoặc làm hại người quản lý trong phòng khiêu chiến. Nếu không sẽ xóa sạch ngay tại chỗ, bất cứ khi nào. Sự người quản lý trống rỗng không phải là một bước đi khôn ngoan. Nhưng không biết tại sao, tôi luôn cảm thấy căn phòng này đầy những điều kỳ lạ. Như thể mọi thứ đều được bao phủ bởi một tấm màn giả. Tôi muốn tìm vài manh mối từ người quản lý. Muốn xác nhận dự đoán của tôi, sau một thời gian ngắn suy nghĩ, tôi nhẹ nhàng đến gần người quản lý, lặng lẽ mở góc áo của quản lý. Hắn không hề tấn công lại. Quản lý cũng không phản kháng. Nhưng khi nhìn thấy bên trong góc áo, ngạc nhiên, bộ dạng của người quản lý đột nhiên thay đổi, trở thành phụ nữ. Một bầu không khí kỳ lạ tràn ngập. Tôi nuốt nước bọt, nhìn vào góc áo của cô ấy, trên đó viết rõ ràng số 20. 25 tuổi nợ 10 triệu. Chuyện gì vậy? Phát hiện này khiến tôi bị sốc. Hắn là Bolatowici, tôi là số 8. Vậy manh mối thực sự ở đâu? Hay là nói rõ phòng thiền căn bản không có manh mối? Hoặc toàn bộ hội trường mực hoa, ngay cả trò chơi sinh tồn này cũng chỉ là ảo giác? Vô số thắc mắc trong đầu tôi, như một cơn bão. Để bình tĩnh lại, tôi tự bóp mạnh cánh tay mình. Cơn đau dữ dội khiến tôi tỉnh lại một chút. Dựa trên kinh nghiệm trước đó, các quy tắc không thiết kế một tình huống không có giải pháp. Vậy, phải có một cơ hội sống sót ẩn giấu trong phòng thiền. Tôi nhắm mắt lại, trong đầu liên tục phát lại từng chi tiết trong phòng thiền. Vẫn không có quy luật. Vô lý, như một giấc mơ. Nghĩ đến đây, tôi đột nhiên đóng băng. Có thể không? Thử nghiệm của phòng thiền, đó là một giấc mơ về sự sống và cái chết. Danh tính nhân vật hỗn loạn, quy tắc không có logic, để người ta không thể dùng để suy đoán. Thay đổi quản lý khách sạn, làm cho các quy tắc trước đó trở nên vô nghĩa. Nhưng nếu coi họ như một giấc mơ, vậy thì mọi thứ đều có ý nghĩa. Nghĩ đến đây, tôi không còn thời gian nữa. Thời gian 30 giây chỉ còn vài giây. 5,43. Suy nghĩ quá mức và tự đánh mình là vô ích. Sau khi hít một hơi thật sâu, tôi lao về phía cửa sổ. Nhảy đi. Đây là cách tôi có thể nghĩ ra để phá vỡ giấc mơ. Tiếng gió bên tai gào thét, căng thẳng làm cho da đầu tôi tê liệt. Sau đó trước mắt tôi tối sầm lại. Khi tỉnh lại, tôi thấy mình đang ngồi trước cửa phòng thiền. Cửa phòng thiền đã đóng, yên lặng như ban đầu, như thể tôi chưa bao giờ vào. Nhưng trên quần áo của tôi lại in rõ ràng 5 dấu mộc. Thử thách đã hoàn thành. Tôi đã thông qua tất cả. Tôi đã hoàn thành tất cả các thử thách chỉ trong 13 phút. Cuối hành lang, cửa thang máy khách sạn đã mở, như thể đang chờ tôi đến. Tôi bước vào thang máy với vẻ lo lắng. Thang máy tự động hạ xuống, đến sảnh khách sạn. Theo quy tắc, tôi sẽ ở sảnh, nhận giải thưởng 30 triệu tiền mặt của tôi. Tôi hít một hơi thật sâu, thư giãn đi. Cửa thang máy từ từ mở ra. Tôi bước chân. Cảnh tượng trước mắt khiến tôi sửng sốt. Phong cảnh của khách sạn thay đổi ngay lập tức. Ánh sáng trắng rực rỡ. Tôi bị hút vào một không gian trắng tinh. Tôi được chào đón bởi một bác sĩ. Khi anh ấy nhìn thấy tôi, anh ấy đã rất ngạc nhiên. Sau đó mỉm cười đưa tay ra với tôi. Chào mừng trở lại, Tiểu Hoa. Tôi hơi bối rối. Tôi nhớ rồi. Nhưng trên thế giới này, Mực Hoa dường như là tên của tôi. Vâng, bạn là Mực Hoa. Toishi là biệt danh chúng tôi đặt cho bạn. Bác sĩ giải thích. Trong ánh mắt hắn có một tia xin lỗi. Trong thế giới của những quy tắc kỳ lạ, mỗi người tham gia cần một tên mã để bảo vệ danh tính thực sự của họ. Tôi gật đầu, mặc dù vẫn còn chút khó hiểu. Vậy tại sao tôi lại ở đây? Bác sĩ dẫn tôi vào một phòng họp rộng rãi. Hắn ra hiệu cho tôi ngồi xuống. Bạn được chọn để tham gia trò chơi sinh tồn là vì tinh thần kiên cường của bạn có thể hoàn thành cái này. Thử nghiệm về chương trình hóa trị tâm lý mới chống ung thư gan. Bác sĩ trưởng tiếp tục. Và bạn, Mực Hoa, là người chúng tôi đang tìm kiếm. Vậy chuyện gì xảy ra tiếp theo? Tôi hỏi anh ta. Bạn sẽ tiếp tục nhận 2 thử thách, tất cả để chữa khỏi bệnh ung thư của bạn. Tôi im lặng. Tôi cần thêm 2 bài kiểm tra nữa. Nhưng tôi đã có đủ can đảm để đối mặt với thử thách tiếp theo. Vâng, ngoài đời tôi là Mực Hoa, 25 tuổi. Ung thư gan giai đoạn cuối. Tôi muốn thử. Bác sĩ mỉm cười và gật đầu. Đi ngủ đi. Tôi uống xong nước, mí mắt từ từ trở nên nặng nề. Tôi biết bản thân sắp bước vào thế giới bí ẩn quy tắc tiếp theo. Đây là lời tuyên chiến của tôi với bệnh ung thư, để giúp hàng triệu bệnh nhân ung thư
Tôi mong chờ trận chiến. Xin hãy cổ vũ cho tôi nhé.